Bây giờ sẽ đến phần tính ống gió nhé. Ống gió đúng không? Đúng rồi. Ống gió. Ống gió là Bây giờ ống gió là kiểu cái ống gió mà cái khung vuông vuông ấy á. đúng rồi. Rồi. Bây giờ ví dụ bài kiểm tra ở trên lớp nhé. Ừ. Mở cái đề ra. Đây rồi. Xác định kích thước ống gió, đường ống và trở kháng thủy lực do hệ thống đúng không? Không. Đấy là đường ống dẫn nước rồi. Thành lập và tính toán hệ thống gió tươi mặt bằng. Đấy đúng rồi, đúng rồi. Đây là cấp gió tươi nhá. Ok, cấp gió Thì tươi. bây giờ đầu tiên ấy thì mình phải nhìn không gian, là mình nhìn này á, thì mình thấy là nên là cho cái đường ống gió chính nó đi ở giữa cái hành lang ấy. Rồi. Ví dụ bây giờ tôi, đấy là bây giờ có 8 phòng nhưng mà nhìn hơi tính hơi lâu tí được thôi kệ. Ví dụ đầu tiên ấy, đây là quạt này. Quạt thì sẽ đặt ở ngay cửa quạt nha. Rồi bây giờ tôi đi từ trái sang phải nha. Đầu tiên ấy thì tôi sẽ cho vào phòng bệnh 4 người này. Tiếp theo là nhánh tiếp theo lại cho vào phòng bệnh 4 người ở dưới này. Một, hai, ba, bốn. Đây, hình dung ra được chưa? Được rồi, tôi hiểu vấn đề rồi. Đây là phòng 15 người này. Đấy thì mình sẽ, đầu tiên ấy thì mình tính lưu lượng cho một phòng. Thì đấy có số người ở đấy thì mình tra bảng không gian này, không gian bệnh viện. Bệnh viện 30 người một. Thì đấy thì tra cái bảng cấp gió tươi cho một người ấy, ở cái bảng 3 chấm mấy đấy. Thì mình sẽ có số người, mình sẽ nhân cho cái số đấy là mình sẽ ra được lưu lượng. Thôi để chụp cho cái bài trên lớp đi cho dễ chứ. Giờ để nói bài trên lớp thì đỡ phải tính cho đỡ lâu. Bạn sâu luôn cái bài trên lớp đi để cho anh em nhìn. Đây nha. Rồi. Là mình đây có 1, 2, 3, 4, 5, 5 phòng. 5 phòng này thì có mỗi phòng có 6 người đúng không? Đúng rồi. Thầy cho diện tích, hay là thầy cho số người luôn? Thông thường thì thầy cho số người luôn này. Thì mình sẽ tính được cái lưu lượng cho phòng 6 người này. Ví dụ ở đây là phòng 5 người nha, thì sẽ là nhân với 5. Đây thì lưu lượng cất cho một người là 40. Không gian bệnh viện ra cái bảng gì đấy, cái bảng thôi chỉ ra luôn này, bảng 3.14 ấy. 314 đúng không? Đang 62. 63 rồi. Thì đấy, thì đấy có hai mục đấy, thì mình nhìn xem không gian bệnh viện là nhìn không gian bệnh viện ở trang 63 ấy. Thì nó sẽ là phòng bệnh nhân sẽ là 40 đúng không? Rồi. Thì thế thì mình sẽ nhân cho 6 cấp cho một người ấy. Thì đây có 6 người thì nhân cho 6 và đấy là đơn vị là mét khối trên giờ, thì mình chia cho 3.600 là ra mét khối trên giây này. Rồi. Là bằng 0,606 nhá. Ví dụ cái phòng này là 5 người là mình sẽ nhân 5 nhá, là sẽ khác rồi. Hiểu không? Phòng này nhân Nếu 5 ví dụ em. phòng này có 5 người thì mình 40 này mình sẽ nhân 5, không phải 0,06 một phòng nữa.
chỗ này sẽ ra số khác. Ok chưa? Có nghĩa là đây là phòng là 6 người đúng không? Thì mình ra kết quả này nếu Đúng mà rồi. 5 người thì khác đúng không? Nếu mà phòng khác ấy nó chỉ có 5 người thì mình phải nhân với 5 nhé, không phải là tất cả các phòng này đều giống nhau đâu nhé. Rồi, hiểu vấn đề rồi. Thế thì bây giờ mình sẽ tính tổng lưu lượng cho tất cả phòng này. Nếu mà thầy bước đầu tiên ấy, thầy bảo là chọn đoạn điển hình là cái đoạn từ quạt này đến cái phòng đầu tiên là người ta gọi là đoạn điển hình nhé. Rồi, Đấy thì sẽ tính tổng lưu lượng của tất cả các phòng này. Như ở phòng này ấy, thì nó đều như nhau, tất cả là 6 người ấy, thì sẽ lấy 5 nhân 0,06 luôn thì nó sẽ ra luôn. Nếu mà kiểu số khác ấy, ví dụ có một phòng là 5 người ấy, thì mình sẽ là lấy 0,06 nhân cho 4 và cộng với cái phòng 5 người, kiểu nói chung là cộng tổng tất cả các phòng này và lưu lượng thì của ra tất cả các phòng này vào. rồi nhân lên thì là 0,3 300 lít. Đấy là 0,3 mét khối trên giây này, nhân lên là nếu mà tất cả phòng này bằng nhau này thì đổ ra 300 lít trên giây này. Ok, Đấy thì sau này thì mình, nếu thôi thì bây giờ làm cái cách ngắn tắt luôn nhá, thì mình sẽ mở luôn cái bảng tra ở trang ở trong sách có, nhưng mà đây tôi ấy ở đây, đây sẽ mở cái bảng này. Đây là tổn thất áp suất đấy, nhìn thấy cột tổn thất áp suất ở dưới chưa? tôi đang không biết là trong bao nhiêu nhỉ? Rồi tìm trang 183, Ok, thấy rồi. nhìn thấy cột tổn thất áp suất ở dưới này. Ok, ok. Tổn thất áp suất này ấy, là mình chọn là từ 0,5 là đến 1,5, trong khoảng đấy là ok. Thì đấy thì bây giờ mình tùy mình thích chọn nào được, thông thường thì tôi chọn tầm 1,2. Đây là thích chọn nào thì chọn nhé. Chọn từ 1 đến 1,5 đúng không? 0,5 đến 1,5 Chọn từ 0,5 đến 1,5. thì gọi là phương pháp ma sát đồng đều ấy. Đây tôi chọn là tầm, tôi hay chọn là tầm khoảng 1,2 này. 1,2 rồi. Đấy thì cái lưu lượng của xong là ra 300 lít trên giây đúng không? Thì nhìn bên này lưu lượng là lít trên giây à? Thế đổ ra đúng cái đơn vị là lít trên giây thì vừa tra được bảng này đấy. 300 lít trên giây là đây này. 300 đây. Rồi đấy. Giao của hai đường này, nhìn cái đường tốc độ mét trên giây này. Hiện ra là tốc độ bằng 5 này. Nhớ chưa? Tốc độ đúng không? Mét trên giây đúng không? Đúng rồi. Là 5 mét trên giây này. Ok, hiểu vấn đề rồi. Đấy thì tiếp theo ấy, mình sẽ lập cái bảng này này. Nhìn cái bảng này nhá, là đoạn AB là lưu lượng là 0,3, tổn thất là chọn là 1,2 này. Thì mình tra ra được tốc độ bằng 5 này, ok chưa? Anh em phóng to lên được không? Tốc độ bằng 5, bạn cầm điện thoại ấy. Ok, thấy rồi. Ok. Lưu Thì lượng đấy vừa tra là tốc độ bằng 5 biết tra rồi nhá. delta Biết PL 1,2, lưu lượng 0,3 rồi. Đấy thì tốc độ à. Mà ấy, tiếp theo là mình sẽ tìm đến cột tiết diện này, tiết diện là F. F thì bằng là lưu lượng chia cho vận tốc. Cái này 0,3 chia cho 5 ấy. Lưu lượng chia vận tốc, ok, lệch bằng 0,3 chia 5, ok bạn ơi. 0,06 Ra 0,06 nhá. rồi. Thì bây giờ mình sẽ, đơn vị ở đây là mét vuông nhá. Thì mình sẽ chọn, đây là 0,2 là đơn vị là mét. Đấy, ví dụ mình chọn là 0,2 thì chọn một đầu của ống ấy. Nói chung là mình chọn nào ấy để cho nó ra cái số tầm
tròn tròn tí là được. Ví dụ là chọn 0,2 ấy, thì đây thì 0,06 chia cho 0,2 sẽ bằng 0,3. Tiết diện ấy thì bằng A nhân B đúng không? A nhân B rồi, hiểu vấn đề rồi. Thì thế 0,02 nhân 0,03 là bằng 0,06. Đơn vị là mét đúng không? Đúng rồi. Đây đang là mét. Mình đổi ra mm thì sẽ là 200 nhân 300. Nghĩa là ống có kích thước là 200 nhân 300 ấy. Rồi. Tương tự ấy là cái đoạn dưới là BC ấy. Thì đây BC ở đây là 0,24 nhé. Để giải thích cho nhé. 0,24 là vì sao? Cái đoạn AB này là 0,3 không? Tại vì tổng của tất cả đoạn này bằng 0,3 đúng không? Rồi, 0,3. Đi qua nhánh này ấy thì là nó mất 0,06 rồi. Đúng không? Rồi. Thì đang ở đây đang 0,3 ấy, thì đi qua nhánh này thì nó bị đi ở đây là thì sẽ mất 0,06 lưu lượng là 0,06 rồi là mình trừ đi thì sang cái đoạn BC này ấy, nó chỉ còn 0,24 thôi, tại vì nó mất một cái ở đây rồi, nó không phải 0,3 như ở đây nữa. Rồi hiểu, kiểu lại mất xong bị trừ lưu luôn đúng không? Đúng rồi, thì qua ví dụ qua phòng này là 0,06, ví dụ cái phòng này 5 người ấy, 0,06 thì nó không phải là trừ đi 0,06 nữa, là trừ đi cái số của cái phòng này này, không phải là cái số của cái phòng giống nhau đâu. Ví dụ ở phòng này là 0,04 đấy chẳng hạn, thì mình đi qua cái đoạn này 0,04 thì mình phải trừ đi nhé, trừ đi 0,04, không phải trừ đi 0,06. Rồi, hiểu vấn đề. Cho trừ đi cái lưu lượng của cái phòng này. Ok chưa? Ok. Tương tự tương tự như thế mình thì cứ trừ dần đi, Trừ trừ dần. dần. Đây là lưu lượng này. Thì đến cái nhánh cuối nó ra bằng 0,06 này. Rồi, chưa? rồi hiểu vấn đề rồi. Thì thế thì đây cái cái gọi là ma sát đồng đều, nghĩa là cái tổn thất ma sát nó đều bằng nhau hết. Thì mình cứ từ cái tổn thất với cái lưu lượng như này mình tra ra. Ví dụ ở đây là 0,24 ấy là mét khối trên giây ấy, nhưng mà cái bảng tra của nó là lít trên giây thì mình phải đổi ra lít trên giây, nghĩa là bằng 240 ấy. Đổi ra lít trên giây 240 đúng không? Đúng rồi. Vì cái bảng này nó là lít trên giây này. Nhìn thấy không? Rồi. Thì thế mình phải đổi ra đơn vị giống cái này thì mình tra nó mới đúng. Thì đấy thì cứ tương tự như thế là mình tra ra thôi. Đây thì cứ từ cái này và cái này thì mình sẽ tra được tốc độ. Tốc độ thì có tốc độ thì mẹ lấy lưu lượng chia tốc độ lại ra tiết diện. Ok chưa? Rồi. Đấy thì mình sẽ chọn đến đoạn này thì mình lại chọn một số, nói chung là cho hai số nó kiểu ngang ngang nhau ấy. Rồi. Kiểu hình chữ nhật, một đoạn dài hơn một đoạn ngắn hơn là, thì ví dụ ở đây là 0,2 ấy, thì sẽ ra B sẽ bằng chia ra sẽ bằng 0,24 này, thì sẽ ra ống có tiết diện là 200 nhân 240 này. Rồi tôi hiểu vấn đề rồi bạn. Đấy, xuống cái đoạn này ấy, tiết diện nó lại nhỏ hơn thì mình không chọn 0,2 nữa, thì mình tại vì nếu mà chọn 0,2 ấy thì ra cái số này nó lại nhỏ quá, thì mình sẽ chọn xuống 0,15 chẳng hạn, thì sẽ ra 150 là, ví dụ ở đây là 0,18 nhá, thì mình có thể làm tròn thành 0,15 được. Kiểu đoạn này bù đoạn kia ấy, ví dụ đoạn ở dưới là 0,15 này, ở dưới là 0,12 này, nhưng mà cho thành 0,15 luôn, đoạn trên bù đoạn dưới. Nếu là mấy cái số này ấy thì mình cứ cho nó gọi là ít thay đổi thôi, để thi công cho nó dễ. Rồi tôi hiểu vấn đề rồi Nha. Nếu mà kiểu người ta ví dụ yêu cầu là không phải tính ống vuông nữa, ống hình chữ nhật nữa, mà bảo là tính ống hình tròn chẳng hạn, thì tiết diện cái đoạn, tại vì đường tròn ấy thì nó chỉ có đường kính thôi đúng không, nó không có A nhân B đúng không, nó chỉ có mỗi đường kính thôi đúng không. rồi. Thì nó sẽ là đây, F tiết diện sẽ bằng pi nhân D bình trên 4 là, thì suy ra cái đoạn
đường kính của nó sẽ bằng căn của 4 nhân f trên cho pi này, đúng không? Đây f có rồi này, f là chia ra từ đây thì suy ra d sẽ bằng công thức đây thì sẽ suy ra được d. Ok chưa? F là tiết diện ở đây là tiết diện là có số Tiết diện sẽ bằng là n chia cho vận tốc là lưu lượng chia cho vận tốc là. rồi ở đây rồi. Thì đấy thì mình sẽ thay vào đây, mình nếu mà ống giáo tròn thì mình sẽ suy ra được đường kính là đây, Rồi đường kính hay bán kính, thì là đường kính này, đường kính. Đấy thì đây thế là xong phần tính ống gió nha. còn ma sát đồng đều thì nếu mà ống tròn thì cũng vẫn như thế, vẫn trừ đúng không? Vẫn thế Vẫn thế à? Rồi ok, tôi hiểu vấn đề rồi. nha. Đây để nói thêm cho một cái nữa, ví dụ ấy nha, nhìn nhá, đoạn AB này ấy, nó là ống to ấy. Đây là mình đang tính ống chính nhá, ống của cái trục thẳng này, nhìn thấy trục thẳng này không? Trục thẳng rồi. Còn cái trục thẳng xuống này là mình chưa biết được cái gọi là số của nó bằng bao nhiêu đâu nhá, chưa biết được kích thước của nó bằng bao nhiêu đâu nhá. Rồi Nha, tại vì ví dụ nhá, đoạn EF mà là đoạn từ đây đến đây này thì nó sẽ là bằng 0,6 đúng không? Tại đoạn cuối thì nó cũng bằng 0,6 đúng không? ừ. Thì thế thì mình suy ra được cái đoạn từ F này, EF đến tận đây luôn này, đến tận mũi tên này, thì nó sẽ bằng cái diện cái đoạn cuối cùng vừa nãy mình tính ấy. Hay có nghĩa Đây cái đoạn EF mà bằng lưu lượng 0,6 đúng không? rồi Thì mình sẽ suy ra được cái đoạn ý sẽ bằng 150 nhân 150 đúng không? rồi Đấy thì mình suy ra được cái đoạn này bằng 150 nhân 150 này, xuống tận đây luôn này, xuống tận cuối cùng này. Tại vì ấy trong cái bài này là thầy cho các phòng là bằng nhau hết, thì mình có thể suy ra được cái đoạn từ E đến cái mũi tên này cũng bằng cái đoạn này, cũng bằng 0,6 hết này, 0,06 hết này, cũng bằng 150 nhân 150, 150 150 nhân 150 này. Nếu ví dụ ấy mà có riêng một phòng ấy, ví dụ phòng này không phải là 6 người, phòng này có tận 10 người ấy, thì sẽ ra ví dụ là 10 người thì sẽ ra bằng 0,09 đi, lưu lượng sẽ bằng 0,09 ví dụ nhé. rồi Thì mình sẽ phải tính thêm một cái gọi là cái nhánh từ cái điểm C này xuống cái mũi tên này, tại vì phòng này có 10 người nó không dùng mấy phòng này ấy. Mình sẽ phải tính thêm, ví dụ ở đây 0,09 này, mình sẽ xuống đoạn này nào, mình sẽ cho ở đây là bằng 0,09 này, thêm một cột nữa là 0,09. Ok chưa? Hiểu chưa? rồi tôi hiểu vấn đề rồi. 0,09 0,09 thì vẫn BN bằng 1,2 này. Thì tốc độ thì mình sẽ tra tốc độ này, mình vẫn tìm ra được tiết diện này, tiết diện mình vẫn suy ra được ống đúng không? Là tìm ra được cái đoạn ấy nhá, thì mình sẽ phải nói với thầy là đoạn này, đoạn từ C này đến đây là sẽ ra bằng cái số mình vừa tính xong, nó không phải là ra bằng mấy cái này. Nếu vị các phòng khác cũng thế, là mình phải tính riêng này, đấy gọi là tính ống nhánh, còn kia là mình tính ống chính. Hiểu chưa? tôi hiểu vấn đề rồi. Thế là xong nhá. Ừ. Và bây giờ sẽ bảo là tính tổn thất của ống gió nhé. Tổn thất của ống gió, kiểu tổn thất của ống gió sẽ có tổn thất ma sát và tổn thất cục bộ. Ok chưa? Ống gió hai mã sát thủ rồi tôi ghi rồi. Thì ví dụ nha, đoạn ở ra mình chỉ tính đoạn dài nhất thôi ấy. Từ đây. Ví dụ đề bài ấy, người ta chỉ gọi là tính đoạn, đây là từ cái quặng này,
thì mình sẽ tính chiều dài của cái đoạn này này đến cái đoạn này là đoạn gọi là chiều dài đoạn xa nhất ý. Nhưng mà chỉ tính một đường nhá, ví dụ ở trên này ấy, nó có một đường đi lên này lại như này, thì cái đoạn này mình không cần tính nhá, mình chỉ tính cái đoạn dài nhất thôi. Tổn thất đây là tổn thất ma sát đúng không? Đúng không? Rồi. Đấy mình sẽ tính ra được cái chiều dài cái đoạn xa nhất này thôi, chỉ cái đoạn xa nhất thôi nhá, không cần mấy cái đoạn này nhá. Chiều dài của đoạn xa nhất này thì mình sẽ nhân với cái số mà mình tính ở cái số này này, tổn thất đây à, delta PN là chính là tổn thất này, thì mình sẽ nhân với 1,2 là trong trường hợp là nhân với 1,2. Đấy là xong ma sát nhá. Rồi. Còn cục bộ ấy, cục bộ thì nó hơi hơi khó một chút, còn muốn tính không? Có bạn dạy nốt đi được. Cục bộ nhá thì mình sẽ có cái phụ lục này, biết cái chân rẽ như nào và cái côn như nào chưa? Có, chỉ biết là nó là cái chân rẽ thôi. Ví dụ đây là chân rẽ nhá. Thì NB trên NC này, đấy là lưu lượng của nhánh B này chia cho lưu lượng của nhánh C bằng không bằng bao nhiêu này. Ví dụ bằng 0,2 này, mình sẽ nhìn cột 0,2 này. V ghép B trên V ghép C này, nghĩa là tốc độ của cái đoạn B này, nghĩa là đoạn nhánh ra B này chia cho cái tốc độ của nhánh vào này. Thì đấy, ví dụ nhánh đây thì đây mình sẽ suy ra một cái số gọi là 0,79 này. Nếu mà ví dụ là 0,79 nhá, 0,79 rồi. biết cái tỷ lệ này là ví dụ cái chân tính tổn thất cục bộ ấy, tổn thất cục bộ là tổn thất qua những chân rẽ này, côn, van các kiểu ấy. Để mở công thức. Mở trang 186 đi. Tổn thất cục bộ. Cái tổn thất ma sát vừa nói rồi nhé, chiều dài nhân với cái delta PN ấy. Rồi. Là cái công thức 6.9. Nó tổn thất cục bộ đấy, nhìn nó có một cái hệ số cục bộ là người chưa? 69 hay 610? 189 6.10 là tổn thất cục bộ này. Ví dụ cái đoạn nó có cút hay là t hay là ở đây mình sẽ tính hết, mình cộng vào với nhau. Ví dụ tôi đang tính ở cái chân rẽ này thì mình sẽ ra được cái hệ số cục bộ đây là 0,79 nhé. Rồi. Thì đấy thì áp dụng vào công thức thì thôi, cái v kép ấy, cái là tốc độ không khí ấy, tốc độ là ở cái đoạn ý là bằng bao nhiêu ấy. Hệ số cục bộ ở đây là 0,79 à? Thì nhân với khối lượng của không khí được, khối lượng mặc định đúng không? Tốc độ không khí thì là cái mà mình vừa tính. Khối lượng không khí là 1,2 cha mạng. 1,2 1,29 cha mạng khối lượng của không khí. Tốc độ không đấy, khí và cái tốc độ là ví dụ nha, trên cái đoạn BC này thì có một cái chân rẽ này, thì mình sẽ thấy cái tốc độ của cái đoạn BC ấy, cái chân rẽ ở đoạn BC tốc độ của đoạn này nó sẽ là 4,8. Ví dụ đoạn DE cũng có một cái chân rẽ thì mình sẽ nhân với tốc độ ở đấy là bằng 4,2. Ok chưa? Rồi hiểu cái này rồi. Đấy thì đấy là tổn thất cục bộ thì nó có cút này, có T này, có nhiều lắm. Đây là ở đoạn này, T, I, thu, mở này. Đấy thì mình cứ nhìn ở đây là mình suy ra tỷ lệ, mà mình sẽ suy ra được cái hệ số cục bộ. Rồi hiểu này. Đấy thế là xong phần ống gió nhá. Rồi.